Rồi, thì chúng ta sẽ bắt đầu cái bài ngày hôm nay của chúng ta này. Bài ngày hôm nay của chúng ta thì chúng ta bắt đầu làm quen với cái chuyện mà dim cái phần tử. Được chưa? Dim phần tử. Đầu tiên mình có cái hệ lưới như này này. Rồi. CO này. Lưới ở đây. CO ra đây tiếp, constraint và multi. Đây chẳng hạn. GR tiếp. Có cái lưới ở đây. CO. Được chưa? Mình đã có cái hệ lưới nha. Bây giờ mình muốn dim nhanh cái hệ lưới này thì mình làm như thế nào? Đây là mô đây. Mình tạo file mới. Rồi, thế thì cái hệ lưới này của mình ấy thì nó có cách nào để dim hay không thì mình cứ gõ ở đây, mình chưa biết thì mình cứ gõ cái dim vào. Thì khi mà gõ cái dim thì các bạn thấy có cái mục gọi là mục dimension ở đây này. Đấy, trong cái mục dimension thì là tạo mới ở đây by element. Thì mình tích vào thì nó hỏi chúng ta này. Thứ nhất ấy, nó sẽ hỏi chúng ta là cái view các bạn muốn dim là view nào. View muốn dim thì là active view, là cái view hiện thời đúng không? Active view luôn đi. Còn nếu không các bạn thích thì chọn cũng được. Đấy. Active view này, nối cái view hiện thời ở đây. Rồi cái view hiện thời thì nó yêu cầu đến cái thằng gọi là document, tức là cái tài liệu là current document, là cái tài liệu hiện thời. Được chưa? Đây, cái tài liệu hiện thời là cái ông tướng này, nối ông tướng ở đây. Vậy mình cung cấp xong cái phần view rồi nhá. Tiếp theo cái mục line, cái mục line này ấy, thì nó là cái đối tượng mà chúng ta sẽ đặt cái vị trí dim ở đâu. Thế thì ở đây thì thường thì mình sẽ đặt cái vị trí dim ở đâu nhỉ? Nó ở khoảng chỗ này đúng không? Rồi, ok. Thế thì mình sẽ gọi là select element đi. Model element can root. Ví dụ như là mình sẽ vẽ một cái đường curve ở đây. Còn đâu nếu mà anh em làm ấy thì anh em đừng vẽ cái đường curve mà anh em lên là cho nó tự suy luận ra cái đường này bằng cách nào đấy. Đấy, ví dụ mình có một cái đường như thế này, làm cái vị trí đặt dim. Đấy, sau đó mình lấy dùng là element chấm curve để mình lấy được cái vị trí của cái line đấy. Được chưa? Rồi, thì xem cái line đang nằm ở đâu nào. Đấy, cái line đang nằm ở đây này. Được chưa? Rồi, thế là cái line có rồi thì nối cái line đấy vào đây. Prefix này ấy, thì nó là cái tiền tố của cái dim. Prefix là hậu tố, còn suffix là tiền tố, đúng không? Nhầm, prefix thì nó là tiền tố, đúng không? Còn chúng ta sẽ chỉ cần thêm hai cái này. Nếu mà chúng ta không thêm cái gì vào thì nó mặc định thì nó là như thế. Đấy, cái dim của chúng ta nó sẽ là cái số thôi. Còn nếu các bạn thích thêm tiền tố, thêm hậu tố vào thì mình sẽ nhập thêm vào đây. Tiếp theo là reference element, tức là các phần tử được dim. Các phần tử được dim ấy thì ở đây là cái đống lưới đúng không? Thì chúng ta là select model element. Đấy, đây là các phần tử được dim này. Anh em mới đi quét các cái phần tử, ví dụ mình muốn dim cái đống này. Đấy. Và nối nó vào đây. Và sau khi mà làm xong như vậy thì mình ấn run một cái để nó ra kết quả. Đấy. Thế anh em thấy cái dim nó vừa tạo ra không? Này. Cái dim này nó nhảy như thế là vì nó đang để chế độ baseline nhá. Mình chọn về cái dim loại thường là cái dim này này. Đấy, thì đúng là nó đặt tại đúng cái vị trí đường line và dim các cái đối tượng được không? Được chưa ạ? Đấy, tương tự như vậy thì anh em tự suy luận cái đường này, có thể mình làm một cái đường này đấy thì nhưng mà nó sẽ lấy hai phần tử ngoài cùng thôi chẳng hạn. Lấy cái thằng này và lấy thằng này để nó dim cái đường kia. Được chưa? Thế là anh em tạo được cái dim cho cái hệ lưới này. Nhưng anh em chú ý một điều, nếu mà ở đây chúng ta mà có cái cột vào chẳng hạn
mình dim xong cái hệ lưới rồi nhá. Bây giờ đây nó thay bằng cái cột. Rồi. Bây giờ chọn những cái đối tượng được dim, mình chọn luôn cả cái con cột này vào đi. Rồi. Ấn một cái. Select model element thì chưa có. Chọn lại cái detail line để đặt cái dim. Tạm thời là đặt cái này. Nhầm. Đặt cái này chứ. Thằng này là thằng này. Ví dụ như là 2 cái lưới và 1 thằng cột. Ok. Rồi ấn tắt một cái. Đây kết quả đây. Chơi chẳng có gì cả. Báo lỗi. Đấy. Reference allot geometric reference. Đấy. Thì nó báo cho anh em là cái cột thì nó không dim được. Thì còn nó chỉ dim được cái như cái đối tượng reference level, nó chỉ dim được cái trục thôi. Ví dụ như vậy chẳng hạn. Thế là đến đây chúng ta bắt đầu là bó tay. Được chưa? Thế ở đây chúng ta, đây là cái clip này dùng để vẽ dim cho trục nhá. Dim trục. Rồi, thì đấy là một cái clip để chúng ta dùng dim trục. Nhưng mà thực ra ấy, cái dim trục nó quá là đơn giản đúng không? Ngồi dim mấy cái là xong. Nếu mà chúng ta mà làm cái clip chỉ để dim trục thì nó thật là lãng phí và nó chả có tính thực tế gì cả. Thế cái thực tế hơn là chúng ta gặp cái bài toán dim mặt bằng như thế này. Giả sử như đây mình có một con cột ở đây, một con cột chỗ này, con cột chỗ này, chỗ này, chỗ này. Bây giờ mình muốn dim cái đống này thì làm sao? Muốn dim cái đống này thì làm sao? Vậy dim thì là dim như thế nào? DI này. Chọn cái đúng cái loại dim của nó này. Ví dụ con cột này thì dim từ đây vào đây, nhảy lên đây. Ôi sao lại chọn cái loại này? DI này. Không phải dim baseline, chúng ta sẽ dim thường là sẽ dim theo cái dim nét này thì nó hơi xấu, đáng nhẽ phải nét khác. Đây ví dụ như con cột này mình dim nó như thế này nhá. Một này. Xong dim con này thì vào cái trục này này. Được chưa? Con cột này thì là dim thế nào ạ? Thế này với cái trục này đi. Được chưa? Và cái phần tử này với mặt này với chỗ này đi. Được chưa? Thế đây là mới là dim cái mặt bằng cột này đúng không? Thế thì liệu làm cách nào để chúng ta có thể dim được cái đấy nó nhanh bây giờ? Mà mình muốn làm ở Dynamo. Nào mình sẽ tạo cái mới này. Đầu tiên là mình phải lựa hết cái đống này vào. Select Model Element. Được chưa? Quét hết. Rồi. Thì trong cái danh sách chúng ta quét được ra đây ấy, thì mình sẽ quét được cả lưới và cột. Đúng không? Mình tách nó ra. Tách lưới riêng ra và cái vách cái lưới riêng và cái cột nó riêng. Rồi mình sẽ sử dụng là remove if load chẳng hạn. Đấy, cái kiểu này mình muốn lấy thì mình chỉ muốn lấy những con lưới thôi. Grid. Đấy, thì sau khi mà ấy xong thì ở cái clip này giúp chúng ta lấy được tất cả những con grid. Tương tự như vậy thì mình sẽ lấy những cái con này nó là cái cột thôi thì mình gọi là structure column. Đúng không? Thì đây mình lấy được ngần này đối tượng. Structure column làm sao đấy nhỉ? Thế này à? Xem nào. Type để nhìn lại tên của nó xem nó là cái phần tử gì nào. Structure framing à? Dầm thì nó cũng là structure framing. Thế thì ở đây mình sẽ dùng cái này thì không có vẻ không ổn lắm. Có thể là mình sẽ dùng cái category đi để phân biệt đi xem nào. Element category. Grid và structure column này. Đấy.
Thế ở đây mình sẽ dùng là bằng với cả structure column. Thì có những cái nó là column của chữ S. Ở đây nó là category cơ mà. Mình phải to string một phát để biến nó thành chữ thì mới đi so sánh được chứ. Đấy. Được chưa? Đấy. Còn thời lấy category kiểu này cũng được, nhưng mà cái nút này nút ngoài thì mình có thể là mình dùng cái nút khác đi. Trong cái mục Revit Element mặc định nó cũng có một đối tượng category mà. Element. Đấy, chúng ta sẽ get category của mặc định của Revit Dynamo đi xem nó có lấy được không nào. Đấy, cũng thế, nối ở đây. Ok, thì khi có cái chu này rồi thì mình dùng filter Variable Mask và lọc cái đống này bởi cái thằng này. Đấy, thì tất cả những cái thằng đúng thì nó là cột ở in này, thì tất cả cái cột thì nó sẽ ở đây. Được chưa? Đây là tách riêng cột với lưới nhá. Thực ra thì anh em có thể làm cho quét 2 lần, một lần quét cột, một lần quét lưới cũng được. Thế nhưng mà thôi mình cho quét một lần cho tiện, tách riêng ra cột với lưới. Rồi, thì nguyên lý dim thì anh em thấy là nguyên lý nó là như thế nào? Nó vào từng con cột này, đúng không? Vào từng cái con cột này, nó xem hai cạnh. Đầu tiên là lấy dim hai cạnh song song này, cạnh này và cạnh này, xong rồi tìm một cái lưới gần nhất để làm cái dim, đúng không? Vậy thì tóm lại là mình cứ lấy hai cái cạnh cột, xong rồi tìm cái lưới nào song song với nó và gần nó nhất. Được chưa? Thế đầu tiên thì mình phải tách được cái cột đã. Element face. Đấy. Cái clip này của mình ấy, ở trong cái mục Kisudo ấy, thì là nó sẽ tách cho anh em là mặt trên, mặt dưới và các mặt bên, để cho đỡ phải để tách lằng nhằng. Thì thường thì mình sẽ dim thì mình quan tâm gì đến cái thằng mặt xung quanh đâu, mặt bên đâu, đúng, mình chỉ lấy cái mặt xung quanh thôi, đúng không? Mình chỉ quan tâm đến cái mặt này, các mặt khác. Được chưa? Đấy, đây là các cái mặt mình quan tâm. Có những cái mặt quan tâm này rồi ấy, thì mình sẽ chỉ lấy góp riêng ra những cái mặt nào theo phương x riêng và những cái mặt theo phương y riêng, đúng không? Làm thế nào để lấy được những cái mặt theo phương x và theo phương y? Normal at parameter at point đi, for parameter cũng được, chỗ này 0,5 này. Đấy, thì lấy được những cái vector tại tiếp pháp tuyến tại tâm của mặt. Thế thì những cái nào mà song song với trục x, ví dụ như cái này với thằng này thì song song với trục x này, đúng không? Thế thì làm thế nào để biết được nó song song với trục x không? Đấy. Thế thì ở đây ấy, khi mà để biết được nó song song với trục x hay không thì mình là vào mục geometry này. Đó, đến đây là tìm đến cái phần vector này này. Trong vector có một cái là so sánh hai vector song song với nhau hay không. Đây là lối vector này, là cái đống này. Còn vector muốn so sánh là vector x chẳng hạn. Đấy, nối ở đây thì mình sẽ so sánh được ra là đâu là vector song song với trục x. Chui rồi, 0, 1, 2 này là song song với trục x này. Còn đây là không song song này. Thì sau khi có cái này xong rồi ấy, thì mình sử dụng là filter by Boole mask để lọc cái bề mặt ra. Đấy, thì những cái thằng nào bề mặt là true thì là mặt theo phương x này, x face. Đây là mặt theo phương x này. Còn mặt theo phương y đây này, y face. Được chưa? Để chúng ta kiểm tra lại một lần nữa xem có đúng không, bằng cách là bật cái thằng x face lên. Được chưa? Ấn run một cái, đúng cái mặt này là chỉ có những cái mặt này là những cái mặt song song với trục x không? Vuông góc với trục x không? Mình quên mất song song bởi vì là lấy vector pháp tuyến mà. Đấy, tức là cái dim theo cái trục x thì sẽ dùng cho những cái mặt này. Được chưa? Còn cái mặt theo y ấy thì nó là cái mặt kia. Đây là mặt theo y này. Đúng chưa? Vậy là mình đã tách được hai mặt rời ra rồi nha. Anh em còn nghe không nhỉ? Sao mình thấy có mỗi long này?
Mọi người vẫn online đúng không? Ok, đây nhá, anh em nhìn lại này, bấm vào đây thấy các cái mặt x xanh này, đấy, bấm vào đây thì các mặt y xanh này, được chưa? Mình đã tách được các mặt ra rồi. Thế sau khi tách được các mặt ra rồi thì cái mặt x này thì nó đi với cái thằng nào? Mặt x này ấy thì nó đi với cái thằng, một cái thằng trục x nào đấy nó gần với nó, đúng không? Thì ở đây thì mới là các cái đối tượng lưới thôi. Thế mình làm sao mình biết được là đâu là lưới x, đâu là lưới y? Buổi hôm trước có ai hỏi mình cũng một cái câu hỏi như thế. Thì cái dầm hay cái lưới thì mình phân biệt hoàn toàn tương tự như nhau. Mình sẽ tìm là cái vector tiếp tuyến của cái lưới đấy hoặc cái trục đấy. Đấy, sau đó thì mình so sánh cái vector tiếp tuyến đấy với cả cái trục x. Thì nếu cái góc xoay của cái vector tiếp tuyến đấy ấy, mà nó rơi vào khoảng tầm 45 độ trở lại, hoặc là 135 độ đến 180 độ thì đấy là trục x. Còn đâu từ 45 độ đến 135 độ thì nó là trục y. Thì đấy là cách giải thích của mình. Thì mình cụ thể nó hơn bằng cách là mình đưa vào một cái clip ở đây. Mọi người có thể dùng cái nút này cũng được. Đấy, thì nó tên là grid xy chẳng hạn. Đấy, grid xy thì anh em chỉ cần nối cái lưới ở đây thôi chẳng hạn, thì nó sẽ phân ra cho anh em lưới x là những cái lưới nào và lưới y là những cái lưới nào. Tiện không? Tiện quá gì nữa, đúng không? Thì những cái lưới x là những cái lưới ở trên này. Đấy, nào mình sẽ xem nào. Element grid.cover nhá. Nào mình vào cái mục có thể là vào Revit này, vào element ở đây, vào tiếp cái element cái grid ở đây. Thì đây cái cover của nó để khai thác cái thông tin của lưới, cái hình học của lưới. Đây mình lối cái lưới x lên, mọi người nhìn có đúng đây những cái lưới x không? Đúng chưa? Đấy. Còn cái ông tướng lưới y này thì ông ấy ở đây lối lên. Thì có phải đây là ông lưới y không? Cái clip này của mình giúp phân biệt xy nhá. Thì anh em có thể dùng cái này cũng được. Rồi. Thế thì ở đây là những cái mặt x này. Đấy. Cái mặt x này nó lại chạy dọc như này anh em ạ. Đấy, cái mặt x nó lại chạy dọc này thì nó phải đi với cái lưới y chứ. Nó phải đi với cái thằng lưới này cơ. Đấy. Ông này với ông này đi với nhau thì nó mới hợp. Đấy, đúng không? Đấy, nó dim thằng này vào cái trục này nó mới được hợp. Đấy, cho hai ông này đứng cạnh nhau. Tương tự như vậy thì hai ông này thì sẽ đứng cạnh nhau. Đấy. Rồi, vậy mình đã có bề mặt, mình đã có lưới. Nhưng mà khoan đã, cái lưới này không ăn thua rồi anh em ạ. Cái lưới như thế này ấy thì làm sao để biết được là cái lưới này thì nó gần cái mặt nào, đúng không? Không biết đúng không? Ví dụ như là biết làm sao được cái cột này thì đi với cái lưới này hay cái lưới này, hay là lại đi ra tận cái lưới này. Thế thì anh em làm nào để em biết được? Anh em phải tìm. Anh em phải tìm là xem là cái con cột này đang gần cái lưới nào nhất. Trong cái đống lưới x này thì nó gần cái lưới nào nhất. Trong cái đống y nó gần cái lưới nào nhất. Thế thì để tìm được cái đấy thì những cái con cột ở đây này. Đấy, những cái con cột đó rồi. Anh em tìm cái con cột nó xem nó đã đứng ở đâu nhá. Element chấm location, get location để tìm vị trí của con cột. Tìm xong ông vị trí của con cột rồi là tìm được cái điểm vị trí cột đây nhá. Khi có điểm vị trí cột rồi, bắt đầu vác đi so sánh. Đâu cái ông lưới x đâu? Lưới y đâu? Đây là lưới y đúng không? Lưới x đâu? Đây là lưới x đúng không? Bắt đầu tìm những cái gần lưới x gần nhau nhất này. Lưới x gần nhất này có 4 cái lưới x. Thì xem thằng này thì gần cái lưới nào, thằng kia gần cái lưới nào. Thế làm sao để tìm được bây giờ? Distance to có gì đâu đúng không? Distance to đến tất cả cái đấy này, xong tìm nhỏ nhất, xong các thứ đấy. Thế thì nó như lần trước mình đã hướng dẫn mọi người ở trong mấy bài rồi đấy. Distance to tìm khoảng cách nhỏ nhất các thứ rồi đấy. Thế thì để cụ thể hơn nữa thì anh em mình lại làm thêm cho mọi người một cái clip ở đây, đó là tìm điểm gần nhất. Thế thì cái điểm so sánh muốn ở là cái điểm này này.
Còn đâu cái điểm điểm cố định là những cái điểm chân cột này, điểm mà muốn so sánh là những cái điểm lưới ở đây này. Còn đối tượng các bạn muốn lọc chính là những cái lưới ở grid ở đây. Lưới này là lưới X, do đó thì mình dùng grid X để mình nhét vào mục object. Thế thì nó sẽ tìm ra cho mình ở đây, mọi người sẽ tìm đấy đấy. Nó sẽ tìm 5 điểm, mọi người nhìn này, cái point này này, nó sẽ gần thằng này nhất. Point này thì là gần cái thằng này nhất. Đấy, ví dụ như thằng 757 này nó xuất hiện 2 lần thì nó gần cái cột 10 và cái cột 2, nó đều gần cả hai cột đấy nhất. Em hiểu không? Hiểu ý nghĩa cái nút này không? Nút này của nó ấy là tìm ra cái đối tượng nào đang gần với đối tượng là của chúng ta nhất. Ví dụ như là nó sẽ tìm cái con cột này thì nó sẽ tìm cái đối tượng nào gần với nó nhất, gần với nó nhất. Đấy, mình sẽ nhét cái trục cái hình cái trục x vào đây thì nó sẽ tìm là cái trục x nào gần với con cột nhất. Tương tự như vậy thì là mình sẽ tìm với cái trục y, nhét cái keyword vào chỗ đây và lấy cái trục y lên trên object này. Thì ở đây nó cũng giúp cho mình lấy được đây là những con trục y gần nhất, theo cái gần những cái cột nhất. Rồi, thế là lấy được xy ở đấy, nhìn tìm được những cái điểm gần nhất ở đấy. Tìm được xong rồi thì làm như nào nhỉ? Đây là những cái lưới này, là những cái lưới mà vừa nãy mình đang định là đây là mặt x đúng không? Cái này là mặt x này thì lấy cái lưới trục y ra. Lưới trục y đâu? Lưới trục y là cái lưới này đúng không? Lưới này là lưới trục x. Này là lưới trục x này. Cái trên này mới là lưới trục y này. Rồi cái ông tưới lưới trục y vào đây. Y grid. Đấy, mặt x thì đi với trục y, nối cái đối tượng trục y ở đây. Được chưa? Còn những cái trục y thì đi với cái trục x thì nối những cái đối tượng x ở đây. Được chưa? Rồi, ẩn tất cả đi. Ô thế mình vừa ấn cái gì đấy? Rồi mình chỉ hiện cái lưới này lên, cái đối tượng mặt này lên là một để kiểm tra lại là các cái mặt đây đúng không? Còn cái lưới thì mình có thể mình cho nó thêm cái nút grid keyword ở đây để nó lấy ra cái đường lưới để nhìn cho nó dễ. Preview lên. Ok, đúng chưa? Các cái mặt này thì sẽ đi một cái lưới này, chuẩn quá rồi còn gì nữa. Còn các cái mặt ở dưới này thì sẽ đi một cái lưới x này. Rồi ok, thế nào ổn rồi đấy. Lại thử xem cái thằng này nào mà. Thằng này đi ở đây, thằng này preview lên. Ok. Đấy. Chuẩn rồi đúng không? Được rồi đấy. Thì khi dim ấy thì anh em dim mặt, dim lưới cùng nhau đúng không? Đấy. Thì cái lưới này này nó sẽ chui vào cái đống 01 này, nó có thêm cái lưới này nữa. Cái mặt này thì nó có thêm cái lưới này nữa. Thế nhưng mà để dim được thì anh em thử dùng cái dim mặc định của Revit thì đách dim được. Thế thì mình sẽ tạo cho anh em một cái nút để chuyên dim. Đấy. Cái nút này thì nó là như nào, anh em phải cung cấp gì cho nó? Anh em sẽ phải cung cấp cho nó hai dữ liệu. Thứ nhất là line, là cái vị trí để anh em đặt cái đường chân dim ở đâu. Cái này thì dễ rồi. Cái đường đặt chân dim thì không có cái vấn đề gì cả. Có thể những cái con cột này thì cái đường đặt chân dim của nó anh em có thể lấy là cái đường từ cái đường map cấu kiện này mình dịch ra một đoạn đi. Rồi, thế thì map cái đường line đấy lấy như nào? Thế thì có thể là cái mặt khi mà đi mặt x thì nó lấy mặt y, mà khi mà đi mặt y nó lấy mặt x đi. Thì mình dùng ở đây nhá. Get item at index. Rồi mình lấy cái mặt x phase này này. Đấy, và mình lấy tại vị trí 0 này. Đấy. Thì mình sẽ lấy ra được là đây, hai cái bề mặt.
Đây mình đẩy nó longest đi thì mình có 4 cái bề mặt. Đây là 4 cái mặt này là 4 cái mặt không. 5 cái đối tượng là 5 cái cột. Đây là 5 cái mặt không của cái cột đấy. Sau rồi mình sẽ lấy một cái đường ở trên đấy thôi. Đấy. UV parameter point đi. Rồi. Point. Đây. Rồi mình sẽ dùng cái clip khác. Mình sẽ vào cái mục surface. Thôi. Làm này có vẻ loằng ngoằng quá. Mình lấy luôn cái mặt đáy của con cột nào. Cái con đống cột đó rồi. Đây rồi. Mặt đáy của nó đâu? Đây là các cái mặt đáy của cột này. Đấy. Có được cái mặt đáy của cột rồi thì anh em mang đi offset nó ra thôi. Cover. Vào surface chấm với cả cái đây là những cái đường bo của cái bề mặt. Đấy, thì mình lấy được đường bo của chân cột này. Từ những cái bo chân cột này ấy, đây mình có thể là nó chỉ có một mặt đáy thôi nên là mình có thể flatten nó ra. Thôi không nên flatten, để nhiều cấp này cũng được. Sau khi nhiều cấp xong ấy thì mình cho rank, tức là đưa từ cái list nó đang có 3 cấp này, mình chỉ muốn nó còn có 2 cấp thôi. Đấy, thì nó sẽ đúng hơn là mình cứ đem đi nó flatten. Đấy, nó được chưa? Đấy. Sau khi có 2 cấp rồi thì mình buy joy cover để biến nó thành một cái poly cover. Được chưa? Thành một cái poly cover rồi thì mình mới bắt đầu là offset nó ra. Mình đang làm cái này để làm gì? Mình đang làm cái này để mình lấy cái vị trí đặt dim đấy. Đấy, các cái đặt dim thì mình muốn nó cách một cái number. Đấy, ví dụ như là các cái đường chân dim thì cách 1000 so với cái bề mặt cấu kiện chẳng hạn. Nối ở đây. Thì các bạn thấy nó là offset ra chưa? 1000 thấy nó có to quá không? Có thể là 700 đấy nhá. Ok, thì dim sẽ đặt ở cách nó một cái 700 như thế này. Rồi sau khi lấy được cái đối tượng này rồi thì mình sẽ flatten explode nó ra. Đấy, sau khi explode nó ra xong ấy thì mình sẽ lấy được những cái đối tượng ở đây. Rồi, thế thì mỗi cái cột thì mình chỉ lấy 2 phần tử thôi, 1 phần tử ở đây và 1 phần tử ở đây là được. Thế thì mình sẽ dùng cái gọi là get mình sẽ cover có rồi này. Thôi mình get item mất index luôn. Có lẽ là mình nên phân ra đâu là cái x, đâu là cái y đi. Phân ra x y nào. Bây giờ mình làm cái mà vừa nãy mình nói mọi người, mà để phân ra x y thì mình làm như thế nào nhá. Đầu tiên mình dùng cái gọi là target as parameter. Thì cái thằng này của nó ấy, là để tìm được cái vector tiếp tuyến của cái cover đấy là bằng bao nhiêu. Lấy tại giữa của cái đường cover đi. Thì đây là vector tiếp tuyến. Sau đó mình cho nó là so sánh nó với trục x. Thì so sánh được nó với trục x ấy, thì mình là angle width. Angle width đây so sánh với cả cái trục x, x axis. Thì ở đây thì mình sẽ có được cái số đo của nó. Thì với cái số đo này thì cái này thì mình biết được nó là vuông góc với trục x, còn cái này thì nó sẽ là song song với trục x đây. Đúng không? Hoặc là nếu mà mình có cái vector này rồi thì mình có thể sử dụng cái gọi là song song đi.
Đây, mình vào trong mục vector ở trong này. Đấy, mình kiểm tra song song vector này và cho kiểm tra song song với vector x. Đấy, thì những cái thằng nào đúng song song thì nó là đúng, còn những nào không song song thì nó là sai. Và sau đó thì mình dùng filter IBOMAS thì nó sẽ lọc ra được đúng và sai cho những cái keyword này. Được chưa? Vậy thì cái in là những cái phần tử mà song song với x, và out là những cái phần tử song song với y. Sau đó mình dùng gọi là get item at index, chỉ lấy một trong hai cái đối tượng thôi. Đấy, chứ không việc gì mình phải lấy hai cái đường đấy làm gì cả. Mình chỉ lấy phần tử tại index 0 thôi. Ok. Vậy là mình có ở đây là 5 cái phần tử. Nào, mình sẽ ẩn hết đi. Đây là những cái vị trí dim. Đây, đây là vị trí đặt dim của cái lưới nào đây. Đây là vị trí đặt dim này. Vị trí đặt dim của cái lưới này là lưới dim ở đây, thì cái lưới là phải song song vào, là cái lưới trục y và cái mặt x. Đây, cái mặt x đâu? Cái mặt x đây. Và cái lưới trục y đây. Thì hai ông tướng này thì sẽ ghép với nhau để đi với cái dim này. Tương tự như thế thì mình sẽ lấy cái đối tượng out ở đây. Đấy, là làm cái vị trí này. Thì nó sẽ đi với cái mặt của y face, mặt trục y, mặt y. Và lưới thì lấy lưới của, bật lắm cái này quá, lưới x. Được chưa ạ? Vậy là cái list dim của mình nó đã có line rồi nha. Explode. Anh em phải chuyển nó là về cái line đấy. Đấy, thì kết quả ở đây cho mình là mình có một Lun Keyword 3 đối tượng à? Sao lại Lun Keyword nhỉ? Một cái này là có 4 này. Lấy 22 được này. Cái này mà explode ra thì sao lại thành cái Lun Keyword được nhỉ? Để mình xem lại cái chỗ này xem nào. Explode. Lun là keyword. Explode của cái đối tượng này đi xem nào. Offset 700. Explode cái keyword này ra thì nó là line.
mà offset nó đi một đoạn nó lại thành null keyword là sao? Vẫn like này. Offset đi này, null keyword. Mình chỉ muốn nó trở thành những cái line thôi để ghép nó vào thôi. Tại sao lại null keyword, phá cái đống null keyword này ra không được à? Start point, end point. Ok, thôi cứ thử lối những cái này với nhau xem nó có tạo ra được cái dim không. Nếu không tạo được thì thôi, mình sẽ đổi cách về nó line sau. Nhưng mà tóm lại là mình đã có cái đường line ở đây và mình đã lối vào line rồi. Tiếp theo cái mục này chính là cái mục hay, đó chính là các cái đối tượng mà không dim được ở trong Revit. Với cái công cụ dim mặc định của Revit ấy, thì mình làm cái nút này cho mọi người. Chúng ta sẽ chuyển nó về một đối tượng gọi là reference. Thì như ví dụ như cái gọi là cái lưới này này. Đấy, thì anh em sẽ phải biến nó thành những cái reference, kiểu cái reference đấy nó là như thế nào. Khi anh em đi vào ấy, đấy, thì anh em bắt được cái đối tượng này này. Đấy, thì anh em có nhìn thấy cái chữ reference ở dưới góc chỗ này không? Đấy, reference này, đấy. Bắt ở thằng này một cái, đấy, reference này. Con nhìn thấy ở dưới góc, dưới chỗ đằng chỗ này là nó sẽ có chữ reference đó. Select reference for click này, đấy, tìm cái reference. Thế cái dim nó sẽ bắt vào cái gọi đối tượng gọi là reference đấy. Thế thì anh em mới bắt đầu là anh em mới phải cố chuyển được những cái lưới này về cái reference xem nó là như thế nào. Thì trong cái clip của mình cũng có một cái grid to reference đây. Anh em sẽ lối cái grid vào đây thì anh em sẽ chuyển nó thành cái reference cho những cái lưới đấy. Còn những cái bề mặt thì sao? Những cái bề mặt ở đây này thì trong cái nút của Clockwork nó cũng có cái surface reference. Surface reference. Đây. Đấy, from Dynamo surface, được chưa? Đấy, thì cái nút này của chúng ta thì nó sẽ biến được những cái bề mặt trở thành đây là đối tượng từ Dynamo chứ. Đâu, mình chỉ muốn làm reference thôi. Revit face reference đấy. Thế thì nối cái thằng này vào đây thì nó sẽ tạo ra những cái đối tượng reference. Được chưa? Đây là reference của các cái bề mặt của cột nhá. Còn reference của cái hệ lưới đây nhá. Đấy, thì đây chính là cái để chúng ta có thể lối ví dụ mình lối thẳng nó vào đây này. Đấy, chạy một cái thì anh em sẽ nhìn thấy là đây nó có tạo ra cái lưới không nhỉ? Nó đếch tạo. Đấy, lỗi. Vì là đối tượng này chưa phải là line mà. Nên mình thử chuyển nó thành cái line theo xem nhá. Start point. Mình không biết tại sao tự nhiên hôm nay nó lại bị lỗi cái chuyện mà biến cái keyword mà explode ra nó lại không phải là cái keyword. Start point này, end point này. Bình thường mình vẫn chuyển cái polyline bình thường rồi. Sau đó thì mình dùng một cái line thì by start point và end point. Thì giúp chúng ta sẽ tạo thành đối tượng line. Đây, 5 cái line và lối cái line đây. Run một cái. Rồi bên này chưa thấy có gì à? Mình nghiên cứu lại xem nào. Những cái đối tượng này là những cái đối tượng ở đây. Đúng rồi chứ nhỉ? Rồi mình sẽ xếp file này lại. Dim code. Bật lại cái dim code này mà.
Rồi bật lại cái bề mặt để dim xem nào, và cái lưới này. Rồi đấy, những cái thằng này thì sẽ vào đây, chuẩn rồi đấy. Thế tại sao lại không ra cái led dim? Năm đối tượng này. À, vì nó không biết nó có nhiều đối tượng quá, anh em phải đẩy về đây chế độ là longest, ăn lại. Đấy, anh em thấy tạo ra 5 cái dim không? Này, dim cột đấy. Được chưa? Đấy là cách chúng ta dim hai cái mặt cột. Thế bây giờ mình muốn nó còn đính vào một cái lưới cơ. Cái lưới đây rồi. Ông lưới đây rồi. Ghép hai thằng này lại với nhau là được. List.grid tạo gom nó lại, gom cả cái lưới và cái cột lại với nhau. Thế nhưng mà khi mà gom cái lưới và cái cột lại với nhau ấy, thì anh em nhìn ở đây anh em sẽ thấy này. Đấy, nó lại chồng đống kiểu này cơ. Hết cái lưới rồi mới đến cái cột. Mình muốn là cái đối tượng đầu tiên của thằng lưới này là nó chui vào cái chỗ không của thằng này này. Đấy, thì do đó là để chui vào được như thế thì mình dùng cái list chấm transport. Cái này là đảo x thành y, đảo y thành x. Đấy, thì các bạn thấy không? Cái không nó sẽ thay vì chèn theo kiểu là chèn thằng này xong đến thằng này, thì nó sẽ chèn thằng không của thằng này vào cái list không của thằng này. Đúng chưa? Trong cái list không thì nó gồm cả lưới ở đây và hai cái con cột ở đây. Sau khi ở đây nhưng mà nó nhiều cấp quá ấy, thì mình dùng cái gọi là cái ranked, vẫn là cái này nhá, để biến nó chỉ có thành 2 cấp thôi, như mình làm vừa nãy đó. Đấy, thì ở đây thì nó chỉ thành 2 cấp thôi. Và 2 cấp này mình nối vào cái mục reference ở đây, thì ấn run lại một cái thì anh em sẽ nhìn được cái kết quả. Nó sẽ làm mỗi cái con cột nó sẽ dim vào nó và đi một cái lưới cạnh nó. Anh em hiểu không? Đây. Được chưa? Và mình làm tương tự giống hệt như vậy với cái đối tượng ở bên này. Đấy, ở đây chúng ta đã có thằng này rồi, cái grid đây rồi đúng không? Đấy, bây giờ mình copy nguyên cái đống này xuống. Đấy, cho thằng này. Grid đâu? Grid đây. Rồi, fade đâu? Tại sao cái gì ở Duy? Bên dưới bên trên là cái gì? Fade đây này. Còn đây là các cái đối tượng line này. Start void, end void. Ok, run lại nào. Đấy. Đây. Duy hỏi cái gì nhỉ? Sao nhận dim phía dưới mà không phải nhận bên trên hay bên trái? Đấy là do mình đặt mà. Anh em có thấy ở đây là cái đường line này là cái vị trí của chân dim đây. Đường line này là mình tạo ra nó cơ mà. Đúng không? Mình tạo nó bằng cách nào? Mình tạo cái thằng này ra bằng cái cách là mình đi lấy cái những cái mặt đáy ấy. Sau đó mình tách các cái mặt đáy ra, đúng không? Xong rồi mình phân ra, xong rồi mình lấy tại vị trí không. Đấy. Thế bây giờ mình mà lấy ở thằng này ở vị trí 1 chẳng hạn nhá, thì anh em lại có cái clip khác đấy, là nó lại lên trên này này. Này, mình filter lại cái nhá, xóa hết cái dim này. Đấy. Nếu mà thích đảo mặt mình lấy ở đây là 1 tại một cái ấy, thì nó lại lộn lên trên này. Ở đây mình lấy nó là 0 đi. Đấy. Thì nó lộn xuống dưới đúng không? Mình sẽ đổi lại, filter lại cái dim. Bây giờ mình đổi lại thằng này nó là 1, thì anh em sẽ thấy nó đảo vị trí luôn.
Đấy, lại lên trên này. Được chưa? Bạn thích thì bạn tách hai thằng này ra. Đấy, 01 thì có thể làm một cái gọi là column luôn vào cũng được. Đấy, gọi là dim đi đảo dim đi chẳng hạn. Đấy, đảo dim này là đảo dim x đi chẳng hạn. Đấy, xong còn một cái là đảo dim y. Đấy, được chưa? Thì ví dụ nếu mà mình thấy ở đây là thấy nó ưng thì thôi, còn nếu nó không ưng á thì mình đảo dim nó đi. Ví dụ như là for hết ra xem nó chạy ra cái gì nào. For này, đảo dim này. Ôi chết rồi. For nó đách nhận là đúng sai rồi. Trước khi true for thì mình phải to number phát để biến nó thành dạng số. Rồi đó, biến cái này thành dạng số thêm mà. Ô, nó không về được dạng số á, đùa, mình tưởng là nó về được dạng số chứ nhỉ. For to column. Đây, thử xem cái này là có ra không nào. Đấy, for này, true thì nó là một này, đấy đúng cái này rồi, nối vào index. Cái này là để biến cái đối tượng column thành cái 0 cái 1, đúng là 1 còn cái đấy là 0. Được chưa? Rồi ok. Nó vẫn sai nhỉ. List string. Rồi mình sẽ bật lại phát. Chạy phát. Ồ, nó không được rồi. Lại to number phát này. Này không được nữa. Đấy, nó phải được như này chứ. Đấy. Ông tướng này cũng lại to number phát. Ok. Thế thì chạy xong thì mọi người nhìn thế này thì thấy nó có ưng không? Thế thằng nào không ưng? Thằng này thấy nó ưng chưa? Thằng này là ưng rồi hay là chưa ưng? Thằng này còn muốn đảo sang bên này nữa thì nó lại trùng bên này. Rồi có thể là một số con này thì đảo xuống dưới đi chẳng hạn, đúng không? Đấy, thì có thể là đảo lại như này thôi mà. Đấy, thì nó lại đi ra bên này. Rồi thấy con này không thấy, xóa đi. Đấy, con này, hai con này thì lại có một con được, phải xóa chỗ này đi. Đấy, cái này là anh em phải làm clip vì làm sao cho nó đẹp là được thôi. Làm kiểu cho nó tính toán thông minh một cái tí là được. Đấy, có thể đi theo một cái quy tắc nào đấy, chỉ lấy cái trên chỉ lấy cái dưới gì đấy. Thì ở đây nào mọi người phải hiểu là nó phụ thuộc hoàn toàn vào cái vị trí mình đặt nhé, đúng không? Mình đặt chân im ở đâu thì là nó sẽ ở đấy, chứ làm sao mà nó biết được ở đâu. Anh em phải đặt cho nó chứ. Ok, phần dim cột này anh em có chỗ nào muốn hỏi không nhỉ? Ok à? Ok là không hỏi gì à? Bao nhiêu lốt mới được hai cái dim? Chuẩn. Nó sẽ giúp cho anh em dim được một cái mặt bằng, đúng không? Nhưng mà cái tính hữu dụng cho cái mặt bằng thì mình cũng không biết là nó có hữu dụng được nhiều không. Thì anh em cứ tự làm theo. Nhưng mà để anh em hiểu nguyên lý là mình chỉ cần chuyển đối tượng về reference, sau đó thì có một cái nút sẽ đặt cái reference đấy và đặt tại cái vị trí line mà mình sẽ nghĩ ra gì đấy.
thì nó sẽ dim, nó tạo thành một cái dim đặt tại vị trí line và dựa trên những cái đối tượng reference. Thì có nhiều đối tượng reference lắm, mặt này rồi các đối tượng như cái lưới này thì cũng phải chuyển đến reference, cứ dim với thằng nào thì thằng đấy chuyển reference. Khi các bạn ấn DI ấy thì có những cái nó sẽ là cái góc này đấy, cái điểm point ở đây cũng là reference này. Đấy, cái góc của cái đối tượng này cũng là reference, tất cả đều là reference. Cột xiên thì cũng thế, cột nào cũng thế, đối tượng nào cái mặt của nó cũng là reference hết. Nhưng mà với nhớ anh em phải nhớ một điều là những cái reference của chúng ta nó phải vuông góc với cái đối tượng dim nhá. Đấy, những cái mặt thì phải vuông góc, còn nếu không vuông góc ấy thì nó sẽ dim theo kiểu là dim nó không đúng đâu. Nó sẽ không tạo ra được cái dim ấy đâu, mà có thể là số nó bằng 0 ấy. Đấy, nên là ví dụ như là anh em là lấy hai cái mặt này mà đặt dim đặt ở đây thì nó làm sao một cái đường dim nó lại dim được hai cái mặt này, đúng không? Thì nó sẽ ở đây nó sẽ lấy cái điểm này và nó hiện nó số 0 ở đây cho anh em hết. Mọi người hiểu không? Anh em có hiểu không ạ? Mọi người có hỏi gì không? Ok. Rồi chúng ta sẽ quay trở lại với một cái bài dim khác. Như dim trong mặt cắt ngang thì ý tưởng là như thế nào bây giờ mới làm. Bây giờ mình sẽ làm cái mặt cắt ngang nhá. Ví dụ mình có con rầm ở đây chẳng hạn. Đây con rầm là như thế này. Anh em phải biết là cái dim này là dim theo reference nhá, nên nó đã đính ở đối tượng đấy, chứ không phải là kiểu vẽ thêm vẽ lếm đâu. Khi anh em thay đổi đối tượng ấy thì là nó thay đổi reference của nó, nên là cái dim nó sẽ đi theo đấy. Chứ nhiều người là người ta cứ hay làm theo kiểu là tạo ra một cái vẽ giả vờ một cái đường ở đây, kiểu một cái reference của cái đường vẽ đây này, vẽ cái reference plan ấy. Đấy, nhiều ông thì vẽ reference plan xong cho nó dim vào đối tượng ảo, thế xong rồi lúc thay đổi đi nó không thay đổi theo, anh em đừng làm thế nhá. Đấy, đã làm là phải dim vào đúng đối tượng thật của nó. Ở đây mình có con rầm như thế này và mình cắt một cái mặt cắt qua đấy chẳng hạn. Ok, detail cắt đây, go to view. Đây này, mặt cắt thường anh em là như này đúng không? Thế thì ấy, làm nào để dim được cái con này thì vẫn là chỉ là cái mặt của con rầm này thôi, đúng không? Xong rồi anh em lấy cái reference của nó là được. Nào đấy mình sẽ làm cái clip cho nó nha. Vào Dynamo nào. Rồi mình sẽ tạo cái mới. Ở đây thì mình sẽ lấy cái con rầm này vào bằng cái nút đơn giản hơn là cái chuyện mà chúng ta cứ phải chọn, bởi vì ở đây có mỗi cái mình nó thôi mà, đúng không? Nếu mà mình có sàn có sủng thì có thêm cái sàn, thế mình lấy tất cả các đối tượng ở trong đây, mình dùng cái gọi là all element of view in active view, tức là tất cả các phần tử trong cái view hiện thời. Đấy, thì cái phần tử trong cái view hiện thời nó có rất nhiều, thế nhưng mà tất cả các phần tử thì nó sẽ chỉ lấy những cái đối tượng hình ấy thôi. Thì chúng ta lấy được cái con rầm ở đây. Chết rồi, nó nhảy ra cái đấy. Chúng ta đã lấy được con rầm vào rồi nhá. Có được con rầm rồi thì mình lấy cái gì của nó? Anh em nhìn 3D lên nào. Con rầm này. Có được con rầm rồi nhá. All element active view lại thành cái active view là cái đối tượng khác. Nhớ active view lúc đấy thì phải chuyển về cái view
D0. Đấy. Đấy. Rồi, nếu mà anh em mà thích muốn chọn theo view ấy thì mình có thể là on element in view. Element source maker add level. Và nó chỉ có trên active view thôi à? Thôi rồi, active view cũng được. Xóa tạm mấy con cột này đi cho nó active view cũng có nó luôn nhỉ. Được chưa ạ? Thế này, khi mà anh em lấy được cái đối tượng này rồi thì anh em lấy các bề mặt của nó. Thì lấy bề mặt như thế nào? Element face, đúng không? Element face ở đây, nối thằng này vào chỗ này. Ok. Thì khi mà nối vào như vậy thì anh em sẽ có là những cái mặt bên ở đây và mặt đỉnh và mặt đáy đây, đúng không? Ví dụ các bạn mà muốn dim cái dim từ đây đến đây thì nó là chỉ là mặt đỉnh và mặt đáy thôi, đúng không? Rồi, thế sau đó mình dùng cái lead grid. Nó gồm có đỉnh và đáy, top, level, bottom và top. Đây, flatten nó đi thì nó thành cái mặt, đúng không? Thành cái mặt xong rồi thì mình làm như thế nào? Đi làm mô face. Đấy, đây này. Lấy cái reference face theo đối tượng Dynamo. Vậy mình đã tạo ra được hai cái reference. Được chưa? Có reference rồi thì dim thôi. Thì đặt chân dim ở đâu? Dim đây thì kéo ra cái kéo sừ đến cái mép này luôn đi. Lấy cái thằng này. Đấy. Thế thì cái thằng này đấy là cái đường crop view của cái view đấy, đúng không? Crop view. Thì ở đây anh em trong cái Kishido của anh em có một cái nút nó tên là gì nhỉ? Dim element face grid. Chả có cái nào nhỉ? Mình nhớ là mình đưa lên rồi mà. Thôi không sao, mình search một cái package khác. Đây, mình sẽ có thể là hướng dẫn anh em lấy một cái package như thế này, tên nó là map over. Dùng cái package này cũng được. Còn nếu không thì để mình sẽ up thêm. Đây, trong cái map over của anh em ấy thì nó cũng có một cái crop view. Đấy, guess kill boss killer. Đấy, thì nhiệm vụ của thằng này ấy, active view current document là cái tài liệu hiện thời. Thì nhiệm vụ của thằng này là để làm gì? Nó chỉ là để lấy cái đường cover của cái đường crop view thôi. Đây, nó chính là cái đường ở bên ngoài này. Thì là lấy cái đường đấy. Nhưng khi lấy được cái đường đấy rồi ấy thì mình lấy, ví dụ như là đây là hai cái đường top và bottom thì mình sẽ lấy cái đường mà vector đi lên trên này, đúng không? Là theo hướng Z, đúng không? Đấy, angle mình sẽ sử dụng cái là line chấm direction. Đấy, mình biết vector của nó là gì. Đấy, ví dụ nhìn vào cái vector này thì mình mới thấy là hai cái con mà có cái hướng Z này chính là hai con mà nó hướng lên, đúng không? Và cái con nào mà có con nào ở đây mà có điểm x lớn hơn
point x như nhau này, point y khác nhau này. Vậy thì trong hai con này thì con này là cái dim ở bên cái vị trí line ở bên thằng này, đây là cái thằng này, đúng không? Anh em có thể làm cái thuật toán để suy luận ra nhá. Mình còn để làm nhanh thì mình chỉ lấy cái này thôi, để mình lấy cái phần tử A0 cho nó nhanh. Rồi trong cái phần tử A0 này thì mình lấy được cái vị trí của cái đường line, được chưa? Có line rồi thì bây giờ dim thôi. Anh em vào key sudo nào, dim nào, hỏi line đặt dim đâu, line đây, reference đâu, reference đây, ấn run một cái thì nó tạo ra cái dim này, cao 800, được chưa? Thế thì anh em có thể vẽ thêm bao nhiêu đối tượng đi chăng nữa thì các cái reference của anh em thì anh em cứ nhét hết nó vào reference vào đây, sau đó nhét nó vào chỗ dim này thì nó sẽ dim vào đúng những cái điểm mà mình cần. Đấy, tương tự như vậy thì các cái mặt bên cũng thế. Các cái để dim hai cái cạnh này này thì mình lọc ở chỗ các cái mặt bên này ra. Đấy, mình tìm được hai cái mặt cạnh sườn song song ấy. Đấy, thì mình biến nó thành reference, sau đó thì dùng dim để dim nó xuống dưới đáy. Đấy, cái đáy của nó là phần tử A mấy đây. Cái đáy này thì là, xem cái thằng này thì thằng nào Z nhỏ nhất nào. Z của cái thằng 333. Z nhỏ nhất là cái hai cái con này, Z bằng nhau. À đây hai cái 72 này này. Trong hai cái 72 thì Z bằng 0 và Z bằng đây. Con này là con 4 ấy. Đấy, tức là con 3 này thì nó là cái con line ở dưới. Đúng không? Đấy, còn element phase thì anh em tách từ 4 cái con này ra thì xem cái phase nào thì nó là để dim. Đây thì mình để nhanh thì mình nhét luôn từ cái order vào đây luôn đi. Thì cũng là 4 cái reference, nhét 4 cái reference vào đây. Line thì lấy từ điểm 3 này. Ok, mình làm nhanh thì thôi nhá. Đấy, chắc là 4 cái reference này thì nó không ra được rồi. Thế thì mình sẽ xem là nó ở đâu đi. Không này. Đấy, rồi thì A2 này. Đấy, lấy điểm 0 và điểm 2, hai cái mặt này. List.create. Đùa. Flatten ra trước hàng nhét ở đây này. Ok, lấy được hai phần tử, lối hai phần tử ở đây. Lấy nhầm phần tử rồi, 1 3 đi. Hả? Không 2.
Nào mình sẽ ẩn tất đi để nhìn nó dễ nào. Bây giờ mình muốn dim là dim hai cái bề mặt này, sau đó mình sẽ preview hai cái đằng này lên. Ôi trời, chọn nhầm rồi. Xem nào. Không một đi thôi mà. Đấy, nó là 2 với cả 3 cơ. Đấy, thì nó mới là hai cái mặt mình cần dim, đúng không? Mọi người sẽ làm các cái thuật toán rồi phân, có thể là phân theo cái hướng song song các cái vector này, cái hướng nào mà song song với cái đường dim ấy. Đấy, tức là cái thằng nào thì vuông góc với cái mặt phẳng của cái thằng mặt cắt này. Đấy, thì cũng sẽ tách ra được hai cái mặt này từ các cái order thôi. Ở đây mình do là mình làm nhanh nên mình chỉ lấy cái gõ con số vào, nhưng về làm thuật toán để cho nó tự động thì anh em phải phân nó ra nhá. Ví dụ ở đây mình có cái đường bo giữa cái mặt này rồi ấy, thì nó chính là cái đối tượng đấy, nó chính là cái mặt cắt đây này. Đấy, anh em nhìn lên thì thấy nó là cái hình vuông này không? Đây chính là mặt cắt của vị trí cắt đấy. Thì anh em tạo cái mặt phẳng qua đây này, tìm cái vector pháp tuyến ở đây này. Đấy, thì cứ con nào mà vuông góc với vector pháp tuyến này, đấy thì song song với vector pháp tuyến thì nó là hai cái mặt bên, mình loại ra. Con nào mà không song song là hai cái mặt bên này, mình lấy nó để dim. Thế lấy nó để dim xong rồi thì nó ở đây. Đấy, còn đường chân dim thì mình lấy cái đường cận dưới chẳng hạn, thì ấn dim một cái nó sẽ tạo ra con dim 400 cho mình ở chỗ này. Được chưa? Rồi ở đây mình chỉnh cái tỷ lệ nó hơi to một chút nên là nhìn là nó hơi ấy, chứ nếu anh em để đúng cái tỷ lệ ví dụ 1/25 thì ở đấy đây này. Đấy, đây là tạo làm dim quá. Đấy, anh em nhìn nhá, đấy ấn run một cái. Đấy, thấy chưa? Đấy, thì nó tạo cái dim cho mình này. Đấy, dim mặt cắt này. Đúng chưa? Đây là do mình thiết lập dim xấu thôi, chứ nếu mà dim đẹp vào thì nó cũng ra gì phết đấy. Thế là anh em có thể làm cái ở chỗ này này. Đấy, mấy cái đối tượng dầm sàn các thứ thì nó cũng thế thôi. Đấy, thay đổi tiết diện này thì dim nó phải đi theo. Được chưa ạ? Anh em còn hỏi gì chỗ này không? Nó cũng khá dễ nhờ. Dim session. Dim session. Mọi người có hỏi gì không ạ? Ok. Anh em có hay hỏi gì nữa không? Không à? Ok. Mình sẽ có chế độ gọi là 1 tháng. 1 tháng đấy là anh em hỏi mình sẽ support cho anh em team viewer rồi các kiểu rất là hoành tráng. Thế sau 1 tháng xong thì khi mà mình có lớp mới thì mình cũng không thể support anh em tiếp tục kiểu online như thế nữa. Thì nếu mà làm như vậy thì nó sẽ cứ khóa này chồng lên thì một cái thời gian xử lý của mình nó sẽ rất là nhiều. Thì hết thời hạn 1 tháng đấy thì anh em sẽ vào cái nhóm chung mà mình lập ra đấy. Anh em cứ post cái bài hỏi lên đấy và mình comment ngay ở dưới
Thì khi cái đấy thì mình sẽ không được tức thời như là anh em hỏi một cái mình trả lời ngay như là trong cái 1 tháng support đâu. Thì mình tại vì là lúc đấy thì mình cũng cái công việc mình vẫn phải làm, thế do đó thì anh em cứ post lên đấy thì mình đến cái khoảng tối ấy, thì khoảng độ từ tầm 9-10 giờ ấy thì mình mới bắt đầu mình mới trả lời được các cái câu hỏi ở trong cái group chung đấy nhá. Thế nên là có cái gì anh em phải trong một cái tháng sau khi học xong là anh em cứ phải tích cực làm vào, xong rồi gặp vấn đề hỏi ngay, thì lúc đấy là mình tuy mình vẫn đang làm trên công ty nhưng mình có thể support luôn anh em trong cái giờ anh em hỏi đấy. Thế còn đâu mà ngoài đấy ra thì ngoài sau 1 tháng đấy ra thì anh em mình sẽ trao đổi với nhau qua nhóm chung. Mọi người còn có hỏi gì nữa không? Đấy, thì ở đây mình sẽ hướng dẫn thêm anh em mấy cái nữa. Đó chính là nếu mà mình có một cái nút ở đây này, đấy, có một cái nút khác ở đây như này, nó có một cái công dụng của nó là A cộng B chẳng hạn. Đấy, như này. Ví dụ như là mình có ở đây là số 1, đây là số 2, nối ở đây, nối ở đây. Thì cái nút này của mình là nhiệm vụ cộng 2 số lại với nhau. Được chưa ạ? Thì mình thấy cái list này nó hay quá. Hoặc là nếu mà anh em mà có bất cứ một cái thằng nào kiểu như là cái thằng dim cột, dim kiếc các thứ như này này. Đấy. Nếu mình thấy một cái đống nút này mà nó thấy nó hay quá, nhưng mà nếu mà lần nào mình cũng muốn dùng nó nhưng mà lại dài dòng quá, lần nào mình cũng phải gõ lại, mệt. Thế thì liệu mà biến cái thằng này thành một cái nút được thì dễ quá, đúng không? Anh em quét hết các cái nút đấy. Đấy, được chưa? Kích chuột phải có mấy chế độ này. Đầu tiên chế độ thứ nhất là chuyển những cái đối tượng đấy thành code nhá. Đây, load to code. Thì nó sẽ chuyển các cái đối tượng trở thành cái dòng code. Vẫn là những cái nút kia thôi, nhưng nó thể hiện dưới dạng code nên nhìn nó ngắn gọn hơn. Nó chỉ là một cái code block thôi. Đấy là cách thứ nhất, dùng chuyển nó thành đoạn code. Cái cách thứ hai ấy, gom nó vào thành một cái nút của mình. Kích chuột phải vào, click custom load, đặt tên cho cái load là gì. Đấy, không biết để làm gì. Được chưa? Nằm ở trong catalog nào. Ví dụ như ở đây nằm trong cái catalog của mình là catalog Kisudo. Còn nếu các bạn mà thích một cái catalog mới, ví dụ như đây lớp mình là cái lớp là Revit Dynamo đi, Revit đi. Rồi ok một cái thì các bạn sẽ thấy tự nhiên nó đẩy ra một cái thằng là Revit D ở đây và có cái nút là không biết gì, đúng không? Không biết để làm gì, và đây nó thành một cái load. Được chưa? Và mình ấn edit custom load thì nó sẽ chui vào và nó có cái hàm đây này. Đấy, cái hàm mà mình biến nó thành ấy. Mọi người hiểu không? Đấy, thế là mình mới có cái custom load này rồi nhá. Thế thì từ sau đấy thì mình nếu mà mình xếp cái load này lại thì với mỗi cái bài thì mình chỉ cần pick ở đây một cái là nó nhảy cái load đi ra, pick ở đây cái nó để nhảy thằng không biết gì ra. Được chưa? Thế nhưng làm thế nào để đưa nó lên server online để mỗi lần mình cài thì nó lại cài cái package đấy thì nó lại có ngay ở đây, thì làm như thế nào? Thì anh em phải xếp cái thằng này lại, edit custom load này, xếp nó lại. Đấy, đặt tên cho nó, ví dụ mình vứt ở desktop này. Không biết để làm gì, có đây rồi nhá. Đấy, thế mình mới tắt cái thằng này đi, mình mới bật một cái thằng Dynamo lên. Anh em sẽ thấy nó sẽ không còn cái thằng Revit đi và không biết để làm gì nữa. Đây này, nó mất này. Thấy chưa? Mình mới xuất bản cho nó lên. Đây này, publish new package, tức là xuất bản một cái package mới. Sau khi xuất bản một cái package mới xong rồi, mình phải sau khi đăng nhập thì mình phải đăng nhập vào đây này. Ví dụ như là mail của mình này, mật khẩu này. Rồi, bây giờ nó còn bắt cả gửi tin nhắn về cơ. Chưa thấy có tin nhắn về. Đây rồi. 100876. Ok. Rồi, anh em sẽ thấy là cái
file là bật lên. Đầu tiên là cái root của các bạn nó phải tên là gì để nó hiện lên. Ví dụ như là mình Revit lớp ta đi chẳng hạn. Đấy, phiên bản bao nhiêu thường mình đặt theo năm 2019 này. Tiếp theo số này mình đặt theo tháng. Ví dụ là tháng này tháng 4. Và cái số này của mình thì thường là mình phải đặt theo số thứ tự ở trong tháng. Ví dụ tháng này là phiên bản đầu tiên của tháng 4, mình đặt là 1 chẳng hạn. Đấy, các cái group và miêu tả cho nó. Rồi thì là các cái keyword để nó tìm cho dễ hơn. Đấy, các bạn thích thì các bạn nhập nó vào. Tiếp theo là tìm những cái file để thêm vào. Anh em chọn cái thằng không biết gì để vào đây. Được chưa? Và sau khi nhập xong, phải nhập miêu tả cho nó chứ. Miêu tả cho nó là cái này dùng cho Revit 2019 và Dynamo 2.02. Được chưa? Đấy. Thì ở đây có hai chế độ là Publish Local, tức là xuất chỉ cho cái local, tức là cái máy của các bạn thôi. Đây là Publish Online. Thì các bạn xuất là Publish Online nhá, tức là xuất bản lên online ấy. Thì sau khi xuất bản lên online rồi, các bạn vào Packard và chọn Search Packard. Đấy. Thì cái Revit lớp ta của chúng ta ấy, nó sẽ lên server ngay bây giờ. Đây. Không thấy có. Chưa có. Revit lớp ta là chưa có. Đợi một chút, nó phải mất một chút để nó lên. Lâu nhỉ? Đây, Revit lớp ta của chúng ta đây. Anh em đã nhìn thấy chưa ạ? Đấy, cái ông Revit lớp ta này. Đấy, dùng cho Revit 2019 và Dynamo. Thì anh em chỉ cần ấn vào đây để cài thôi. Thì nó hỏi chúng ta là thằng Revit lớp ta nó đã có ở đây rồi. Ở đây nếu mà nó đã có ở đây, mình tắt đi thì nó làm gì có đâu. Bật lên đây này. Đấy, vừa nãy nó mới chỉ là xuất bản offline thôi đúng không? Đấy, đây nó có ở đây mất rồi. Mình muốn gỡ nó đi ấy, vào đây vào mục Manager Packard Revit lớp ta đây này, chọn ở đây và chọn mục Install. Ok, thì là nó sẽ xóa thằng này đi. Được chưa? Bất cứ thằng nào cũng thế, vào đây Install nó sẽ xóa đi. Các bạn sẽ vào đây và search lại. Thì thằng Revit lớp ta thì nó sẽ hiển thị lên đây và anh em ấn vào cài như là cài các cái backup bình thường. Đây, cài vào, ok một cái. Download, cài xong. Đây, Revit lớp ta và chức năng là không để làm gì, tạo ra Edit Custom Node chính là nó đúng không? Mọi người hiểu không ạ? Đấy là cách để chúng ta tạo ra một cái custom node và đưa nó lên server online. Anh em có thể là tạo bằng file new và chọn custom node tương tự như vậy, nhưng mà thường mình hay làm mình là lấy để test cái load ở ngoài cái môi trường này cho xong đi đã, xong mới có chọn nó để tạo thành custom node. Thì bằng cái phím chọn phải xong rồi chọn cái custom node thôi, không có gì phức tạp ở đâu. Ở trong Dynamo có thêm một cái nữa, nó gọi là Python đấy ấy, khi mà các bạn làm việc với Dynamo ấy thì có rất nhiều các cái mà ví dụ như cái dim này bạn muốn xem ở bên trong người ta viết cái gì, các bạn kích chuột phải vào Edit Custom Node thì các bạn sẽ nhìn thấy nội dung của cái clip này. Trong này thì thường thì nó sẽ viết bằng những cái Python script ấy. Thì nói chung ấy thì là giống như thằng C# hay là thằng VB.NET. Đấy là những cái phần mềm, tức là những cái môi trường lập trình API để giúp can thiệp vào cái thư viện của thằng Revit. Thì thằng Python cũng là một thằng có thể can thiệp vào Revit. Thì những cái gì Dynamo nó có thì nó đã có ở đây. Những cái gì người ta viết thêm ở Packard. Thế người ta muốn khai thác thêm cái phần thư viện giống như các cái API khác thì người ta sử dụng Python. Và đây là cách để Python đây là câu lệnh của Python. Được chưa? Thì anh em phải biết cái ngôn ngữ này để anh em làm.
Nếu anh em không biết thì anh em sẽ buộc là anh em phải, ví dụ như ở đây này, Python. Ví dụ như anh em muốn một cái clip gì đấy, ví dụ như là chuyển đổi giữa các cái lưới trục ấy, đúng không? Cái lưới trục thì lúc muốn ẩn, muốn hiện, muốn gì, đúng không? Bubble show hai revisit dynamo chẳng hạn. Đấy, show hai bubble header level chẳng hạn. Thì khi mà các bạn mà tìm một cái bài toán nó như thế này thì nó vứt cho mình một cái đống script như ở đây này. Đấy, đây là cái script Python của nó này, đúng không? Anh em có thể nhìn vào thì anh em sẽ thấy nó có cái script Python. Đấy, được chưa? Thì trong cái script Python này của nó ấy, thì mình sẽ thấy là nó có thể đúng cái yêu cầu của mình rồi. Thì các bạn copy lấy cái đống nó. Đấy. Sau khi copy xong thì mình vào cái Python của mình edit nó đi. Và mình còn Ctrl A và paste nó vào. Thế là xong. Thế thì sau khi mà chọn xong như này rồi, anh em sẽ phải nhìn cái đầu vào. Đây là cái in này của nó này. Cái in không, cái mà không đọc được, không đọc ra, mấy cái nút không đọc ra nghĩa là thế nào? Tức là mấy cái nút nó đỏ đỏ lỗi đây, đúng không? Ví dụ như ở đây nhá, thằng này của mình là thằng không biết gì này, đúng không? Mình xếp nó lại này. Đấy. Rồi bây giờ mình vào Packadd, mình Manager Packadd, mình dỡ cái thằng Revisit lớp ta ra, được chưa? Rồi bây giờ open lại thằng Home thì tất nhiên là thằng này nó sẽ đỏ, đúng không? Đấy. Thì vào đây thì chúng ta vào đây thì nó bảo không thể biết được là nó như nào rồi. Đấy. Dí vào, không biết tên biết tuổi. Đấy. Thế thì khi mà đấy là nguyên nhân tại sao mà nó bị đỏ, đó chính là nó không có cái backup đấy, và các bạn buộc các bạn là phải đi tìm cái backup tương ứng. Thế thì tìm thì nó rất là, thực ra là nó rất là khó nếu mà các bạn mà nó tìm kiểu bâng quơ ấy. Thì thường khi mà gặp những cái thằng này, ví dụ là before structure chẳng hạn nhá, mà các bạn mà chưa bao giờ làm đến nó mà tự nhiên nhìn được cái nốt này mà nó mất này, thì anh em chỉ có cách đơn giản nhất là anh em nhìn cái tên nó là gì. Cái tên nó là gì ấy thì nó sẽ giúp cho anh em biết được cái cấu trúc này, area reformment.create.from host, đúng không? Nhìn thấy cái chữ đấy một cái xong, lên mạng gõ lại cái thằng đấy, area này, reinforcement chấm create from host, được chưa? Có thích thì thêm Dynamo Revisit ở đấy thì chẳng hạn. Thì sau khi mà ấy xong này thì anh em sẽ nhìn thấy ngay cái thằng đây là, ví dụ thằng này là thằng before structure, được chưa? Đấy, thì thường anh em bị lỗi những cái là người ta cũng chỉ sử dụng những cái nút đơn giản thôi, những cái nút nó phổ biến trên mạng ấy, thì anh em sẽ tìm theo cái cách đấy. Còn nếu mà những cái nút của người ta chẳng hạn thì phải hỏi người ta thôi. Còn nếu mà không, ông nào ông viết ông có tâm ấy thì ông gom cái thằng này vào, hoặc anh em viết thì anh em nên gom vào và đặt cho nó một cái group và đặt cho tên nó ở đây này. Cái này dùng Packadd beam for structure. Đấy, thế này để cho ông nào ông ấy khi mà ông ấy dùng thì ông nhìn thấy cái Packadd này mà ông lên đây mà ông tìm. Thì đấy là cách để chúng ta khi mà viết lốt thì chúng ta cho người khác xem
hoặc là cho người khác biết, còn hoặc là khi mà mình nhìn thấy thì mình cũng biết cách mà tìm. Còn đâu mà nếu mà nó không có bất cứ thông tin gì thì khó lắm. Nói chung là không có thể là có cái bị lỗi là bằng cái cách là chúng ta tìm vào đây, nhưng mà trường hợp là các bạn phải cài nó rồi cơ thì mình sẽ biết được cái đường dẫn của nó, dí vào nó hiện cái đường dẫn lỗi thì mình nhìn trong cái lúc đường dẫn lỗi đấy thì mình nhìn được cái tên của nó chăng, thì mình mới có thể tìm lại nó được. Sơn hiểu không? Đấy. Thì nói chung là nếu mà đi download của ông nào về thì hỏi ông ấy là nhanh nhất. Còn đâu mà nếu không hỏi được thì gõ cái tên này vào. Thì là trên mạng nó ra đầy mà. Mình nói lại một chút về nói tiếp một chút về cái thằng Python. Đấy. Thì anh em nhìn thằng Python sẽ thấy thằng in không ở đây. Thằng in không ở đây có nghĩa là gì? Tất cả những cái gì các bạn nhét vào chỗ in không này này thì nó sẽ về cái in không này. Nếu mà ở đây các bạn tạo thêm cái in 1 thì nó sẽ chui vào, các bạn lại có một cái phần tử in 1 ở đây. Thế khi mà copy paste cái script của người khác về ấy, thì phải nhìn ở trên cái hướng dẫn của người ta là người ta dùng cái clip này như thế nào. Đây này, anh em nhìn này. Đấy, nó chỉ lối một phát vào in không thôi. Đúng chưa? Và cái script vào đây. Đấy. For level, in level chẳng hạn. Đây mình paste nó vào chỗ này. Rồi ok. Vậy là mình đã có một cái clip. Nhiệm vụ của nó thì là để ẩn cái đầu đối tượng đi, grid hoặc level đi chẳng hạn. Nên là ví dụ như ở đây mình có cái đối tượng, nó là cái level nhá, lên mặt này này. Đấy. Select model element. Select model element này. Đấy, ví dụ như mình tích cái con lưới này chẳng hạn. Đấy, mình nối nó vào cái ở đây, chạy một cái. Không ra. Select model element, nối đây. Quét hai con này. Thằng này không đúng rồi. Cấu trúc là gì nào? Current view only API UIDoc level in không. Rồi đúng rồi này. Tìm tất cả level trong cái đống level này. On level. Level invisible datum không. Cái clip này có dùng được không vậy? Rồi mình kiếm một cái clip khác đi. Thấy chạy chả chạy được rồi, làm một cái clip khác. Mình đi đáng nhẽ phải đi tìm clip để đi tìm cái câu hỏi vậy, đi tìm câu trả lời. Để tìm cái câu đúng vậy, đi tìm cái câu hỏi của nó. Is possible. I don't know. Rồi mình thử trộm của thằng này đi xem nào. Đấy, thằng này lại cần 3 cái in cơ, in 0, in 1, in 2. Rồi, in 0, in 1, in 2. Thằng in 0 là để nhét cái gì vào đây? Thằng in 0 để nhét các cái level vào. Ok rồi. Thằng in 1 để nhét các cái gì đây? View à? Nó lại kêu nhỉ. Nó lại không, nhưng mà nó bảo cốt lỗi. Đúng rồi, thằng này cũng bị lỗi mà. For select level.
Hôm nay đây tôi tìm lại grip on off này, thằng này chắc được này. Một đấy, đây thằng này tương lai có vẻ sáng lạng nhất. Đây rồi, có cỡ 3 cái đầu vào 012, xem nó dùng nó như thế nào nhá. Đầu không này thì lối những cái select lưới vào. Ok, đầu không lối lưới. Cái đầu này thì lối cái gì đây? QRN point lớn hơn, nếu x lớn hơn là true for. Ok, true for. Còn cái số 2 thì lối cái gì đây? View. Rồi ok. Rồi, thế nên mình sẽ làm một cái true for nào. Column. Để nhét vào đây. Rồi một cái active view. Current document và nhét vào cái 2 này. Đấy. Đấy, anh em nhìn thấy chưa? Chả thấy có tác dụng gì. Đổi sang true xem nào. Đấy, thấy đổi sang cái này chưa? Đấy. For này, mình nhảy sang cái này. Được chưa? Copy lên tầng phát nữa, quét lại cái đống lưới này. Đấy. True. Ấy. For. Nhảy sang đây. Được chưa? Thì đấy là cách để anh em lấy một cái script bên lên mạng. Đấy, xong rồi vác nó về, paste nó vào và đọc cái thông tin của nó. Nếu mà anh em không biết gì về Python nhá. Còn nếu mà anh em viết Python thì đọc cái đống này và tìm hiểu xem nó làm cái gì. Mình có thể nói qua một chút về cấu trúc của Python để anh em có thể tìm hiểu. Thứ nhất là cái import này nó là các cái thư viện ở Revit nó cung cấp cho chúng ta để chúng ta đưa vào đây. Tức là cái thằng Dynamo ấy nó chỉ là thằng lái xe thôi. Thế còn đâu cái vô lăng vô liếc mà muốn đọc được cái hướng dẫn sử dụng của cái lái xe đấy là gì chẳng hạn ấy, đọc được quyển sách hướng dẫn sử dụng và muốn rẽ trái thì phải lái này, muốn rẽ phải lái thế kia, quyển sách sử dụng đấy thì phải có một cái thư viện sách, đúng không? Thì cái thư viện đấy thì Revit nó cung cấp cho chúng ta, mà hôm sáng nay mình gửi cho mọi người cái link là Revit API đấy, thì đấy là cái thư viện. Thì muốn dùng được cái thư viện đấy thì phải import nó vào. Đây này, import các cái gọi là cái reference, các cái ánh xạ. Thì ở đây là ví dụ muốn tác động đến hình học này, thằng geometry này, Revit load này, Revit service, Revit API này. Đây là các cái thư viện rồi nhá. Tóm lại mục import là liên quan đến thư viện. Tiếp theo là đến phần câu lệnh thì mình đọc các cái thông tin này. Doc là tài liệu hiện thời là current document, thế thôi, chả có gì cả. Revit AI tức là current AI document, đây là nói chung là đến lập trình. Đấy. App thì là cái ứng dụng, tức là cái file Revit, cái phần mềm Revit. Đấy. Active document thì nó là cái file Revit hiện thời rồi. Thế thôi. Đây là khai báo mấy cái tên. Tiếp theo là gán những cái phần tử ở bên không này vào cái phần tử tên là A. Phần tử thứ ôm vào ôm 1 này thì gán vào phần tử tên là B. Phần tử view này thì gán vào cái tên là V. Được chưa? Rồi, cái này để bắt đầu làm các cái việc tác động vào trong Revit. Bắt đầu for i trong A, tức là như thế nào? Trong này có 3 cái lưới này, nó sẽ for i trong A, tức là trận đầu tiên là y bằng cái thằng lưới này, sau đó y bằng cái lưới này, sau đó y bằng lưới này, tức là cho cái thằng y chạy trong tất cả các cái phần tử A này. Duyệt từng thằng một. Duyệt từng thằng một. Nếu mà thằng B, tức là thằng B là đúng ấy, thì làm gì đấy. Còn nếu không là else. Nếu là nó là sai là for thì làm gì đấy. Thì nếu thằng B là đúng thì y là cái thằng 1 này nhá. Đầu tiên là y bằng trong A thì y là 1 này. Đầu tiên là cái thằng 1 này nó nhảy vào trong đây, nó tìm theo thằng B. Nếu thằng B là đúng thì nó làm cái này, còn nếu thằng B là sai làm cái này. Thế giả sử nếu thằng này nó đang là sai, nó nhảy xuống dưới, thì cái thằng này nó chính là cái thằng giấy, cái thư viện của API Revit đây này. Cái dataman.n0.v tức là thế nào? Cái câu lệnh của thằng Revit API ấy,
thì anh em nhìn ở đây xem là thằng giấy phép của thằng Revit nó cho chúng ta là như thế nào nhá. Anh em search cái thằng này thì anh em sẽ biết cái giấy phép của thằng Revit cho chúng ta đây này. Hai bubble in view. Nào. Đây. Revit API đây. Đây này, Revit API doc đây này. Cấu trúc cái câu lệnh để ẩn cái đầu lưới. Ví dụ viết với C# nhá thì nó viết như thế này. Đấy, VB thì nó viết như thế này. Thì cấu trúc của nó là như thế nào? Đấy. Cấu trúc của nó là hai bubble in view, Dataman và view là gì? Đấy. Được chưa? Hai bubble in view, Dataman, view. Thế thì mình nhờ có cái biết được cái cấu trúc này của nó rồi thì mình mới nhập vào đây. Dataman.n1 tức là ẩn cái đầu cái cuối, .n0 thì là hai là ẩn nhá. Ẩn n1 tức là ẩn cái cuối của cái level. Còn show là hiện cái đầu của level, được chưa? Còn nếu không thì là ẩn cái đầu và hiện cái cuối. Thế thôi. Được chưa? Còn nếu anh em mà muốn hiện cả hai thì làm như thế nào? Cho cả show lên, cả show đầu cả show cuối lên như thế này chẳng hạn. Thì có phải là nếu mà anh em chọn thế này thì nó show cả đầu cả cuối không? Còn nếu thế này thì nó chỉ show một bên thôi. Còn nếu là for thì show cả hai bên, đúng không? Đấy, hoàn toàn mình có thể tác động vào chỗ này được. Mình đọc cái câu lệnh đây mình biết được cái tác động của nó là gì. Được chưa? Còn nếu muốn ẩn cả hai đầu thì làm như thế nào? Đấy, cho cả hai đầu đều ẩn đi. Thì nếu mà để chế độ chu thì nó ẩn cả hai đầu chẳng hạn. Được chưa? Đấy. Thế thì đấy là cái cách mà chúng ta nghiên cứu một cái code Python. Nếu mà chúng ta mà biết về lập trình thì chúng ta sẽ đọc cái code này thì chúng ta sẽ đọc được. Anh em cứ đọc nhiều nó quen hết rồi mà. Đấy. Đầu ra là out là ra cái A là ra các cái phần tử này, là cái phần tử nhét vào đây thôi. Thì anh em sẽ thấy ở bên này cái out của nó này. Đấy, nó ra các cái level là A này. Anh em lại thích muốn ra theo cái active view thì sao? Thì ở đây tôi đổi cái đầu ra nó, tôi lại cho xuống theo cái V cơ. Đúng không? Ai làm gì được tôi thì đầu ra của nó lúc này nó lại là cái section view. Đấy, đúng không? Là cái V. Đấy. Thì đấy là mọi người hiểu về cái cấu trúc của cái Python chưa? Thì anh em cứ không biết thì cứ lên mạng mà tìm hiểu, lấy cái code của người ta đã viết rồi ấy, về paste vào dùng. Xong rồi nếu mà nó có không theo ý thì cố vào đọc hiểu cái code và chỉnh sửa nó đi một chút thôi. Cũng còn đâu cái về cái lập trình ấy, có thời gian để học, còn không có thời gian thì thôi. Cứ đi dùng các cái backup với cả đi sưu tầm với cái code đấy thì cũng đủ dùng rồi. Được chưa ạ? Được rồi, ok. Anh em có hỏi gì đâu không ạ? Anh em này đâu hết cả rồi. Nay muộn đấy, mọi người lại ngủ hết rồi ư. Cái gì? Khó vật là khó như thế nào? Dễ mà. Python dễ lắm. Nếu mà code nó sai thì đấy là chuyện bình thường. Người mà viết code chuyên nghiệp người ta cũng nhiều lúc người ta cũng ngồi mò code chết dở mà. Nhiều khi là cái lỗi về một phần là cái lỗi cú pháp thì là ít. Rồi là người ta làm quen rồi thì cái cú pháp người ta thuộc. Tuy nhiên là cái ngữ nghĩa của nó ấy, chạy đến đây nó chạy lại phải chạy đến chỗ này, xong lại phải vòng đến chỗ kia. Cái lỗi đấy nó rất là tùm lum. Và người ta khi người ta viết code người ta cứ loạn ở trong cái đống này lên, người ta cứ phải dò nó chạy đến đâu thì lỗi ấy.
Còn nếu các bạn làm với Dynamo thì các bạn nhìn nó rất là trực quan, lập trình trực quan thì nó có cái ưu điểm là anh em nhìn thấy ngay kết quả, thì anh em không bị vướng vào cái gọi là mò code đấy. Chứ như mình hay viết code bình thường, viết code bằng dòng lệnh thì mỗi lần mà đi dò code thì đau hết cả đầu. Đấy, cứ phải nó chạy lỗi ra, nó báo lỗi đấy, nhưng mà lỗi đấy nó như thế nào, vì sao nó lỗi, thì nó rất là đau đầu. Thế nên là anh em cứ từ từ là làm tốt Dynamo đi đã. Thế sau đó thì khi đã hiểu về Dynamo rồi thì mình biết cái cách mà cái Dynamo nó tác động vào Revit rồi, thì anh em có mò sang các cái code khác thì nó sẽ dễ hơn nhiều. Bản chất thì khi mình biết cái này thì mình sẽ hiểu cái Python, xong rồi hiểu cái Python xong thì mở rộng ra C# hay là các cái kia nó cũng dễ không mà. Tức là cùng là cách điều khiển Revit nhá, thế nhưng mà cùng cách khai thác thư viện nhá, chỉ khác nhau mỗi câu lệnh thôi. Đấy, thế nên là C# hay là VB hay là Python cũng được, nó đều là cái cách để anh em tác động vào cái bộ thư viện Revit API của nó. Đây này, cái bộ ngần này, các cái chỉ dẫn để giúp chúng ta có thể tác động vào đối tượng là như thế nào. Thì mình thích tác động vào đối tượng nào, ví dụ như mình muốn tạo ra cốt thép chẳng hạn nhá, Rebar này. Đấy, trong cái lớp Rebar có rất nhiều các cái để tác động này. Đấy, đúng chưa? Đấy, các phần tử có thể tác động được này. Đấy, ý nghĩa của nó là gì, nó giải thích ở bên này này. Đấy. Đấy, lấy vật liệu thể tích này, thể tích vật liệu này, lấy parameter này. Rồi thì là set hook này, đúng không? Đấy, set soil in view này. Đấy, toàn những cái này thì chẳng qua mấy cái ông beam for structure thì cũng chỉ là khai thác mấy cái này thôi chứ có cái gì đâu nhá, không có cái gì là anh em phát tạc cả. Đấy, cái thằng ví dụ thằng set soil in view nó cần một cái view 3D và một cái đúng cái sai, thì nếu mà đúng thì là nó hiện đặc lên, còn nếu sai thì nó không hiện đặc. Thì đấy là cấu trúc cái của nó. Thế thôi. Thế thì nhờ có cái bộ thư viện này mà mình sẽ viết ra được những cái lệnh của mình. Thế thì nó khó một phần là hiểu cái lệnh, hiểu cái ngôn ngữ lập trình. Nhưng mà học một ngôn ngữ lập trình thì nó rất là nhanh, bởi vì nó quanh nó chỉ khoảng 25 26 cái từ thôi. Và cái cấu trúc thì nó cũng ấy thôi. Cho cái học cái đấy thì nhanh. Nhưng mà học cái cách để viết ra cái code ấy thì tức là để viết ra được cái code thì nó sẽ khó. Nó tùy vào cái gọi là cái suy nghĩ của mỗi người. Thế mới có người cùng biết ngôn ngữ lập trình ấy, có ông mới lập trình ra mấy cái như là Windows rồi Revit hay là các cái phần mềm khác. Có ông thì chỉ lập trình ra những cái con thôi, như là phần mềm chơi Caro chẳng hạn, đấy đúng không? Người ta không lập trình được những cái nó to, bởi vì chủ yếu là do cái suy nghĩ của chúng ta. Đấy, chứ không phải là ai biết ngôn ngữ lập trình là cũng đều có thể làm ra được những cái sản phẩm mà nó hay chẳng hạn. Nó đều chủ yếu là do cái ý tưởng. Dynamo cũng thế. Dynamo nó không phải là nó không làm được cái này, không làm được cái kia, mà là anh em có chịu nghĩ ra để làm hay không thôi, nó có nghĩ được ra hay không. Chứ còn đâu cách làm thì nó dễ mà. Được chưa? Mọi người hiểu cái Python chưa? Thế anh em cứ đi, tốt nhất là mình khuyên là trong cái thời gian đầu tốt nhất là anh em cứ lên mạng mà kiếm code Python về mà ngâm cứu. Cái gì mình thích, cái gì trên mạng anh em đã gặp phải, chắc chắn có người cũng gặp phải tương tự mà. Quanh thì cái bộ môn thiết kế rồi làm việc với Revit thì các cái vấn đề gặp phải nó cũng giống nhau mà. Tìm một lúc là ra hết. Thế thì tìm được thì nó sẽ ra code Python. Anh em trên các cái forum như là Beam đấy thì thấy nhiều, mỗi tội người ta không share. Không, ở những cái diễn đàn như là bên Beam bên này ấy, thì nó sẽ ví dụ như là cái Beam Dynamo Beam.org đấy, thì trong vào cái mục forum của nó thì thực ra là nó cũng nhiều đấy, chứ cũng không phải là ấy đâu. Lỗi gì nhỉ? Em còn hỏi gì không ạ?
Mình không tìm được của người này thì mình tìm của người khác Sơn ạ, không phải lo. Cái này ra giá trị thì không miễn phí. Thực ra thì các cái mà các đồng chí khoe ở trên mạng thì nói chung là nó cũng không phải là cái gì nó quá phức tạp đâu, anh em cứ nghĩ nó phức tạp chứ. Người ta sẽ kết hợp, nói chung là nó cũng là một cái phần về cái ý tưởng của người ta nên người ta không thích cho xe nó ra. Vì ví dụ như là các cái clip chẳng hạn ấy, người ta viết thì người ta để thấy nó hay hay, người ta viết lên nên thấy nó hay hay, người ta chỉ muốn thể hiện ra xem thôi, thế còn đâu người ta không thích xe. Thế nhưng mà nếu mà anh em để ý kỹ thì mình cũng có thể làm được ấy. Mình chỉ cần hiểu thuật toán, tức là mình nhìn cách người ta vẽ hình thành nên cái đối tượng như thế nào thì mình sẽ nghĩ ra cái thuật toán người ta sẽ làm, sau đó mình làm lại theo cái ý nghĩ của mình, thế nó mới hay đấy. Nhìn người ta làm chứ còn việc gì cứ phải đi ăn sẵn với cái code làm gì, đúng không? Nhìn người ta vẽ ra cái cột, nhìn người ta vẽ ra cái dầm thì mình tư duy xem là người ta đã làm cái gì. Thấy ông ấy tự nhiên ông quét cái mặt bằng két này, nó tự nhiên cái mặt bằng két đấy biến thành cái cột này, thế thì phải có cách nào để truyền cái đối tượng két thành cái đối tượng cột này. Thế sau đó thì tìm xem, hiểu xem cách tạo ra cái đối tượng cột là như thế nào. Có mấy cách này: tạo đối tượng cột theo point, xong rồi chọn level này, rồi thế xong thì cách tìm ra cột rồi nhá. Thế bây giờ cách import từ két vào này, thế mò Google một lúc thì ra được cách import từ két, là lấy cái loop gì đấy có cái đọc layer ở két này, thế ra rồi. Thế bắt đầu ngồi xáo xào một tí là từ cái nút này thành nút kia, thế cuối cùng là thành import từ két vào trong Revit thì có gì đâu, đúng không? Thế thì mình nhìn cái cách người ta làm là mình cũng có thể sao chép lại được rồi. Cái phần mềm, cái lập trình nó hay, nếu mà chúng ta hiểu về lập trình thì hay là chúng ta cứ tư duy cái điểm đầu điểm cuối, đầu mình có cái gì, cuối nó ra cái gì, sau đó thì lập trình chỉ là cách chúng ta đưa làm sao để dẫn từ cái đầu đấy đến cái cuối kia thôi. Mình cứ dẫn dắt cho thằng phần mềm nó hiểu. Có thể viết ra nó người ta không hay như người ta, có thể là nó gần được rồi, là do mình cảm nhận chưa hết, nhưng mà sau đấy thì mình cứ sửa dần thì nó cũng lại hay. Rồi cái nút này của mình là để show hai cái grid và cái level nha. Anh em còn hỏi gì không nhỉ? Alo, chết, vừa nãy mình nói mọi người có hiểu, có nghe thấy không? Như vừa nãy mình bị thoát ra khỏi đúng không? Mình chém gió từ vừa nãy không ai biết gì à? Vẫn nghe đủ, ok. Tưởng tự nhiên lại nói từ vừa nãy không ai nghe gì, tự nhiên thấy màn hình nó đen xì. Rồi ok, mọi người có hỏi gì nữa không nhỉ? Hôm nay chúng ta đã học cái dim này, rồi cách tác động tạo ra cái custom node này, đưa nó lên mạng này, rồi làm quen với cái Python này, cũng khá khá rồi đấy. Anh em còn lăn tăn gì nữa không? Nếu mà anh em không có băn khoăn gì thì chúng ta sẽ dừng lại ở đây. Và mọi người hãy xem lại thật kỹ video và hãy thực hành đi. Hãy có những cái
vấn đề gì ấy, thì anh em phải đăng lên hỏi ngay nhá, đừng chần chừ xong rồi sau đấy một tuần trôi qua, 2 tuần trôi qua là bắt đầu lạn, là bắt đầu là video cũng không xem lại nữa, thế là sau đó thì quên đi. Dành chút thời gian đi, nói chung thì công việc thì ai cũng bận đúng không, anh em thì cũng bận, cũng không có thời gian để xem. Thế nhưng mà mình phải tranh thủ những cái lúc thời gian đấy thì nó chỉ cố độ khoảng 1-2 tuần thôi là tự nhiên là mình nắm được một cái mới, nắm được một cái mới xong thì là mình có thể phát triển nó, khi thấy nó thích thích rồi thì một cái thì phát triển nó nhanh lắm. Mình đã, chẳng qua là mình chưa thích nó thôi, chứ nếu mà khi mà mình đã thích nó rồi, mình lao vào mình nghiền ngẫm nó một phát thì ôi dồi, lúc đấy lại đẻ như gà đẻ trứng.